Một ngày em gặp ba, em chỉ hỏi là ba biết chỗ nơi ở mẹ với con, là sao ba không trở lại là về thăm con. Em chỉ hỏi vậy thôi. Thì cũng nghĩ tới thôi nhưng mà không có giận. Giống như ủa sao giờ này ba không đi kiếm mình ta. Nói chung là lúc nào mình cũng muốn là đi ra ngoài Bắc để mình chơi một chuyến, có dịp ra Bắc để mình đi chơi, sẵn mình tìm gặp ba mình, coi là hỏi thử cái lý do sao mà ba bỏ con trong này, ba không tìm mình và không vô rước mình ra ngoài đó. Kính chào quý vị khán giả. Xin được bắt đầu phát sóng trực tiếp hoạt động thiện nguyện Đoàn tụ người thân vui chơi hài cốt Chile tháng 10 năm 2019. Vì sao ba không trở lại tìm con? Thưa quý vị, ba câu chuyện hôm nay đều chứa chung một câu hỏi tại sao đó. Vì sao ba lại bỏ con đi? Vì sao ba không quay trở lại? Chỉ có những người cha trong cuộc mới có thể trả lời được câu hỏi này. Mà chúng tôi thì sau những hành trình tìm kiếm đã trở thành những người trung gian, và ngày hôm nay mang về đây được 3 câu trả lời cho ba trong số rất nhiều những trường hợp mà con lớn lên không có cha bên cạnh. Dù thế nào thì những đứa con cũng yêu cha, cần cha, và dù thế nào thì những người mẹ của họ cũng vị tha, và người cha nào cũng thấy ân hận. Hãy chia sẻ câu chuyện đời của họ. Thưa quý vị, mỗi ngày thì chúng tôi nhận được khoảng 4 đến 5 trường hợp đăng ký tìm kiếm người thân trên trang web chính thức của Như Chơi Hài Cốt Cuộc Chia Ly, hãy lên tiếng.vn. Và anh Trần Văn Mơ đây là một trong những người như vậy. Hồi đó là sinh viên ạ. Vâng, cách đây vài năm thì lúc đó em là sinh viên năm nhất. Thì một lần về từ trường về quê Cà Mau để nghỉ hè thì em có ghé nhà chế em chơi. Thì chế có tâm sự rằng là muốn tìm ba, và có chế em có nhiều lần xem chương trình như Như Hài Cốt Cuộc Chia Ly thì không biết cách nào để liên lạc được. Thì lúc đó và chế em rất là mong muốn để liên lạc, thì lúc đó sau đó em mới về lại Sài Gòn và đăng ký tìm lại cái trang web. Hãy lên tiếng đấy. Dạ. Đó là đi thì chế mới có 1 tuổi. Dạ đúng rồi. Dạ. Và cái cách mà anh Mơ đăng ký tìm kiếm cũng rất là đơn giản thưa quý vị. Đây là trang web hãy lên tiếng.vn, là trang web chính thức của chương trình. Chỉ cần bên phải đi xuống một tí thôi, quý vị thấy có một cái mục là đăng ký tìm người thân ở đây. Click vào thì quý vị sẽ thấy đây hiện một cái khung, và quý vị điền tất cả những thông tin cần thiết vào. Đặc biệt lưu ý là hãy điền 3 số điện thoại để chúng tôi có thể liên lạc dễ dàng hơn với quý vị. Và khi mà điền xong thì quý vị chỉ cần nhấn vào cái nút đăng ký, vậy là xong. Vâng, chúng tôi sẽ liên lạc lại ngay. Và nói chung là đăng ký ở trên website thì bao giờ cũng là một cái cách rất là đơn giản, đúng không? Và đấy cũng chỉ là một trong 6 cái cách để mà đăng ký nhờ chương trình Như Chơi Hài Cốt Chia Ly tìm kiếm người thân. Ngoài ra thì quý vị còn có thể gọi cho tổng đài 028 6264 7777, gửi thư tay tới hòm thư 005 Bưu điện Trung tâm Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh. Còn thư điện tử thì gửi tới tìm người thân @hãy lên tiếng.vn, hoặc là nhắn tin trên fanpage Facebook Như Chơi Hài Cốt Cuộc Chia Ly, và trực tiếp tới văn phòng Nối Thân Thương 3941 Lê Thạch, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh. Có một cái điều lưu ý là nguyên tắc của chương trình ấy, tức là chúng tôi chỉ tiếp nhận thông tin từ chính người bị thất lạc, tức là chính cái người mà đang cần tìm người thân. Thì vì thế cho nên là khi mà Mơ đăng ký tìm đấy thì là chương trình có xin cái số điện thoại của chị Liễu, tức là chế của em. Xin số điện thoại của chị Liễu để mà liên lạc với chị Liễu, và chị Liễu phải ký một cái tờ cam kết rằng là cho Như Chơi Hài Cốt Chia Ly được sử dụng những cái thông tin cá nhân của chị trong quá trình tìm kiếm và làm truyền thông để mà tìm được người ba của chị. Đó là cái cách mà chúng tôi có đầy đủ cái cơ sở pháp lý để Như Chơi Hài Cốt Chia Ly có thể giúp đỡ những người thất lạc.
Bản đăng ký mà anh Mơ viết có nội dung sau. Bà Nguyễn Thị Khế kết hôn với ông Đặng Quang Phiêu, quê ở Bình Tuy. Năm 1981 sinh con gái Đặng Thúy Liễu, rồi một thời gian sau ông Phiêu về Bình Tuy viết thư gửi bà Khế. Hãy nuôi con gái khôn lớn, sẽ có ngày tôi quay trở lại đền ơn. Chị Liễu, này tên là Nhi, biết chút ít về ba mình qua lời kể của ông ngoại và của mẹ. Khi hồi lúc mà mẹ ra riêng á, còn hai anh em ở lại á, thì bằng đêm ngủ với ông ngoại có nói. Ông ngoại có về xứ bên nội con chơi rồi. Ông ngoại nói giờ ông ngoại đã già rồi, ông ngoại không có dẫn con đi tìm bên nội được. Anh hai ông cũng có nói, anh hai nói để một thời gian nào đó rồi tao dẫn mày đi tìm ba, tìm bên nội. Rồi với một cái điều kiện mà mình đi tỉnh này qua tỉnh kia để tìm bố thì nó không có đâu. Mình không bao giờ mình tưởng tượng được cái chuyện đó. Mình chỉ nuôi em lớn thôi, vậy thôi. Rồi để cái may mắn sau này mình cũng ước muốn làm sao để cho em gặp được bố, được ba. 40 năm trước, từ chợ Đầm Rơi mà đi tới ấp Láng Cháo này thì phải mất cả ngày phơi mình trên kênh rạch. Dạo đó ông Phiêu khoảng 30 tuổi, về đây dạy học trong một lớp dựng trên thân đê. Ông ở nhà của cụ Nguyễn Công Minh, có 3 người con, nhưng một là liệt sĩ, một mất trẻ, chỉ còn lại một người con gái đứt cánh, ôm con trai về nhà sống với cha mẹ. Thì nghĩ như mỗi năm vậy, hàng năm Tết thì tôi cắt cho ổng 2 bộ đồ cho 2 đứa con ổng, rồi lo tiền ra Tết ổng về thăm con. Thì vậy thôi chứ đâu có suy nghĩ gì là ổng bỏ đâu. Nhưng không ngờ ổng đi rồi ổng đi luôn, rồi đâu có biết, đâu quay lại. Đi chỉ biết rồi tới Cà Mau rồi lại, đâu không biết đi đâu xa nữa đâu mà đi tìm. Chờ đợi vài năm, bà Khế đi lập gia đình mới. Anh Bằng và Liễu ở lại cùng ông bà ngoại. Nhà neo người, Liễu bé nhất được hưởng trọn vẹn tình yêu thương chăm sóc. Năm 2003, chị lập gia đình với anh Ghi, lại được cả nhà chồng thương yêu nữa. Vì chị hay làm và hiền lành, là chị còn phụ chồng chăm sóc 10 mấy con tôm. Ba mẹ con chị vẫn ở gần nhau. Giờ tụi bay xuống mới ăn nè. Thôi chị mình dọn cơm, ăn cơm đi. Rồi, con nhỏ đang ăn luôn. Nghe mẹ kể là ba rất là hoàn hảo, đối xử ông bà vợ rất là tốt, đối xử với vợ rất là nhẹ nhàng. Khi mà dọn mâm cơm lên ăn là ba không bao giờ lên mà cầm đũa hay cầm chén gì trước hết, cứ để ông ngoại bà ngoại lên mâm rồi cứ gia đình tập trung ăn. Em tưởng tượng một ngày em gặp ba, em chỉ hỏi là ba biết chỗ nơi ở mẹ với con, là sao ba không trở lại là về thăm con. Em chỉ hỏi vậy thôi. Rõ ràng là xem thế này thì thấy Liễu cũng may mắn nhiều chứ, đúng không? Bù lại là có anh Hai Bằng này, có anh Ghi này, có trước đây có ông ngoại này, rồi có em Mơ này. Anh Bằng thì cũng là anh Bằng em Mơ đều là con cùng mẹ khác cha. Thế nhưng mà em cũng được yêu thương nhiều lắm. Vậy tại sao luôn em cảm thấy tủi thân? Luôn em cảm thấy tủi thân là sao? Vì ai cũng có ba, còn em thì không. Tụi ta cứ nói nhưng mọi thứ thì em cũng tốt. Anh em, Gia đình nhà chồng thương này, anh Bằng chăm sóc nuôi em lớn này. Có bao giờ có ai nói làm cho em cảm thấy tủi thân không? Là mình không có ba. có những người lớn rồi khi em còn nhỏ thì những người lớn nói nó là đứa con rơi đó, không có cha. Rồi nhiều khi nằm đêm mình buồn, mình suy nghĩ mình cũng buồn. Người ta cũng có cha, mình không có. Thiếu tình thương của cha từ nhỏ. Cái cơ bản nhất mình không hiểu là vì sao ba không quay lại, đúng không? Không hiểu vì sao ba không quay lại. Biết nơi chỗ ở của mẹ, ở cũng được mấy năm. Khi ba đi thì em được 2 tuổi. Em có biết không là em được rất nhiều người yêu thương. Bây giờ em thử xem nhá. Có một người nữa cũng rất là yêu quý em. Ba tôi kể lại là có một đứa em dưới đó
đặt tên nó là Đặng Thị Thúy Liễu. Là khi ba trở về trên này thì nó biết kêu ba rồi. Hồi đó hoàn cảnh hai chị em tôi, mẹ mất sớm ở với ngoại. Em kế của mẹ tôi thì lại mất năm 79, thì năm 80 rồi ông ngoại tôi lại mất tiếp. Bà ngoại tôi rất là buồn. Hai người con nhỏ, hai đứa cháu mồ côi nữa. Thì khi đó ông ba tôi mới bắt đầu ở Cà Mau về thăm, thì thấy cái cảnh hai chị em tôi sốt rét nằm ở trạm y tế, bỏ đi không đành nữa. Thì thấy cái cảnh cô đơn mồ côi, con cái tội quá mà sốt rét nữa. Hồi đó thuốc men đâu đã có đâu. Mẹ tôi cũng sốt xuất huyết mà chết khi đang có bầu mà. Cho nên hồi đó nó khổ quá. Thấy vậy rồi chắc là ông ba tôi nghĩ không xuống dưới nữa. Thì tôi biết ba tôi rất là nặng lòng trong đó. Ông suy nghĩ nhiều lúc, ông suy tư nhiều lắm, tôi biết. Cho nên tôi nói mà tôi khóc. Em nó cũng rất là đau đớn về chuyện này, nó mới đi tìm cha. Đúng là cha đi tìm con mới đúng. Tôi nói thiệt đó. Tôi cũng phải đích thân đi tìm. Đó là trách nhiệm của tôi nữa đó, chứ không phải không đâu. Xin lỗi em. Nói thực tế mà nói là rất là xin lỗi. Cha con anh xin lỗi em rất là nhiều. Anh Tèo đấy, anh Bằng cũng nhận ra. Anh Bằng cũng nhận ra là hồi xưa ngoại nói rằng có anh Tèo với Thu. Ngày xưa thì chỉ có nghe nói thôi, không có gặp lại trực tiếp những lời nói đó là này. Anh Tèo đấy, anh Bằng cũng nhận ra. Anh Bằng cũng nhận ra là hồi xưa ngoại nói rằng có anh Tèo với Thu. Ông Đặng Quang Phiêu vốn quê Bình Định, cùng cha mẹ chạy chiến sự nhiều nơi. Đến năm 1974 thì đến Bình Tuy làm rẫy mưu sinh khi vùng đất này còn toàn rừng già. Năm 1975, vợ ông bệnh mất. Ông đau khổ gửi hai con lại cho bên ngoại trông coi, rồi vừa làm thuê vừa dạy học, đi dần vào miền Tây. Bạn bè ông nói dưới đó tôm cá nhiều, lúa cũng lắm, quăng chài là có bữa ăn. Hơn 2 năm sau đặt chân đến Cà Mau, ông dần hết muộn phiền và quyết định xây dựng lại cuộc đời. Nhưng một chương mới trong cuốn sách cuộc đời của bất cứ một người đàn ông có trách nhiệm nào cũng không hề mới tinh và vô lo như thời còn trai trẻ. Ông Phiêu buộc phải lựa chọn, buộc phải vô trách nhiệm với một bên. Cái định của tôi là tính về đó là ổn định đó, là đưa hai đứa xuống, nhưng mà có cái gì nó bệnh nó sốt rét quá. Là một, cái thứ hai nữa là nếu tôi đi á, thì bỏ lại hai đứa này không đành, không thể bỏ được. Hai đứa con bệnh hoạn thôi bỏ được. Dẫn xuống thì nó cũng lạc lõng quá, lạ lùng, nó ra đó nó gần, nội ngoại nó gần. Tôi cứ nghĩ là thôi cứ bỏ không liên hệ gì hết, để cho nó quên đi, rồi nó dễ cất bước sang ngang, nó khỏi phải vướng víc. Tôi nghĩ là vậy. Nhiều năm dòng, ông luôn nhớ tới ấp Láng Cháo ở Cà Mau. Nhưng ông nói với hai con lớn, Lánh và Thu, rằng bà Khế là con gái duy nhất của cụ Minh, không thể bế con lên đây ở với chồng được. Thôi, hãy để cuộc đời của họ được yên ổn, nên ông đành tuyệt giao. Gần đây, ông bắt đầu lo ngại, chị Liễu lớn lên, biết đâu chị sẽ hận cha mình vô trách nhiệm. Ông là người cha, người chồng có trách nhiệm. Điều này được chứng minh bằng chính cuộc đời của ông. Từ Cà Mau trở về, ông đưa các con tới làm rẫy tại chân núi Tà Cú, rồi lấy một người vợ do mẹ vợ đầu của ông tác thành. Ông chăm sóc bà không rời một bước đã 12 năm nay, từ khi bà mắc bệnh hiểm nghèo, và nhất là sau khi người con trai của ông bà mất do tai nạn. Ông Phiêu đã là một người rất nghiêm túc trong mối hôn nhân mà chị Liễu được sinh ra. Năm đó, để xin cưới bà Khế, ông Phiêu đã đưa cha của bà về đây, ở với cha mẹ ông cả 21 ngày. Ông đi tôi mua cặp gì chục cúng, ông lên xe. Tôi còn nhớ hết á. Nói chuyện đồ thật mật lắm. Tin đứa con nhỏ năm xưa đi tìm cũng đã làm cho ông Phiêu một cảm giác giải tỏa thực sự. Cha không liên hệ với con, với mẹ con là cái
trách nhiệm của cha có lỗi với con, với mẹ con. Mặc dù là cái ý định của cha là trước sau đi tìm, nhưng bây giờ con tìm trước thì cái đó là một sự là vui mừng của cha. Thì cha không có lỗi, nhưng người ta cố gắng làm sao cha bù đắp lại những cái gì mà cha đã thiếu trách nhiệm của con chứ, nếu cha có thể. Dạ, trước tiên là mời chú Phiêu gặp lại anh Bằng. Dạ, người mà sau khi chú đi rồi thì đã cùng với ông ngoại chia sẻ trụ cột gia đình, cùng nuôi nấng và yêu thương chị Liễu. Đây, bây giờ chú phải ra gặp con gái của chú đi. Từ lúc chị 1 tuổi, bây giờ chị như thế này rồi. Đứng dậy gặp ba đi em. Cha sẽ hỏi con. Cha đó về cái cảnh của cha rồi. Gia đình của cha như vậy thì sao cũng thiếu trách nhiệm đối với con. Mình đứng dậy. Giờ cha cũng gặp lại thì cha hết sức nổi bật. Những phần còn lại sau này nếu có thể là cha sẽ bù đắp cái gì mà cha nó thiếu sót của con. Cô người ta là tốt, con cần gì không cần muốn ba bù đắp gì. Cha với con với anh chị thì con là tính là cũng có một ngày nào đó xuống đi tìm con, nhưng mà vì là má con là bệnh nặng có một tháng hôm nay không có bao giờ đi được, chứ còn không phải là bên nội gốc gác bên nội. ông chết, ông thì mới chết đây 3 năm rồi, bà thì còn sống. Dạ. Đây, chú nói là chú có muốn một lời nói với cô. Thế hả? Dạ. Không. Còn đây là anh Tèo và chị Thu nè. Anh mình gặp lại xin chị lỗi Liễu. hai mẹ con. Anh Tèo Tèo là về là hai đứa con nó bị sốt rét quá, rồi anh bây giờ là dẫn hai con xuống nó bơ vơ. Anh Bằng nè, anh Tèo này. Ông ngoại thì chết, cậu cũng chết. Đây là chú. Thành thử ra là bỏ hai con không là bà dẫn Dạ. đi xuống này thì nó sao có sống được. Họ hàng bên nội của em này. Tội. Hai mẹ con tha thứ cho anh. Bên nội của em đó. Gặp vậy là mừng không ngồi. Bưu điện Trung tâm Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh là một địa chỉ gắn bó cơ hữu với hoạt động thiện nguyện tìm kiếm và đoàn tụ người thân như chia hề của cuộc chia ly. Thư tay gửi qua đường bưu chính là cổng tiếp nhận thông tin quan trọng nhất trong số 7 cổng tiếp nhận thông tin chính thức của chúng tôi. Với cán bộ, nhân viên Bưu điện Việt Nam, đội ngũ như chia hề của cuộc chia ly còn được coi là những người thân, những người trong cùng một đội ngũ thiện nguyện đoàn tụ thân nhân không thu phí duy nhất ở Việt Nam cũng như trên thế giới. Có thể nói là chương trình như chưa hề có cuộc chia ly, một cái chương trình mà toàn xã hội đều đón nhận, mà bản thân Bưu điện Việt Nam khi mà chúng tôi tiếp nhận được chương trình này cũng thấy một tự hào. Vì sao? Vì mang được có nhiều hạnh phúc đến cho mọi người, mọi nhà, mà những cái hoàn cảnh và những tình huống tưởng là không bao giờ gặp lại, mà qua chương trình này họ đã được đoàn tụ với nhau. Tôi cho rằng hết sức có ý nghĩa và mang tính nhân văn đối với toàn xã hội. Mình có thể nói đây là một món lương duyên giữa Bưu điện Việt Nam và chương trình chưa có hề cuộc chia ly này. Chương trình chưa hề cuộc chia ly cũng phục vụ, và Bưu điện Việt Nam cũng mang tính phục vụ là một điểm chung. Chúng tôi ngoài ra chỉ phục vụ là chuyển phát thư từ, tài liệu, chi trả lương hưu hoặc là chi trả bảo hiểm, mà hiện nay Thành phố Hồ Chí Minh cũng như toàn cả nước đang tiến tới cải cách hành chính công mà theo cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ. Đã 8 năm nay, hòm thư 005 là hòm thư riêng tại Bưu điện thành phố dành cho thư từ của như chia hề của cuộc chia ly. Mỗi một tuần có trên dưới 50 thư tay được gửi đến địa chỉ hòm thư 005 này. Đó là những lá thư đầu tiên mà những người chịu cảnh chia ly gửi tới, chứa chất nỗi mong ngóng và hy vọng cháy bỏng nhờ tìm người thân yêu. Đó là những lá thư thứ hai, bổ sung thêm hình ảnh, giấy tờ và thêm nhiều câu chuyện liên quan được kể ra, vừa để giải bày, vừa mong rằng chúng có ích cho việc tìm kiếm. Đó còn là những bản cam kết đảm bảo cho như chia hề của cuộc chia ly đủ cơ sở pháp lý khi sử dụng những thông tin cá nhân phục vụ cho quá trình tìm kiếm. Bưu cục Giao dịch Quốc tế chúng tôi đã quản lý cái hộp thư 005 cho chương trình thiện nguyện như chia hề của cuộc chia ly.
Chúng tôi thường nhận những cánh thư từ khắp mọi miền đất nước cũng như quốc tế gửi về đây. Chúng tôi từ bưu tá cho đến giao dịch viên đều trân trọng, trân quý những cánh thư này và cũng có sự cảm nhận đồng cảm với người trong cuộc, và mới mong mỏi là họ sẽ tìm được những người thân của mình trong gia đình. Với mạng lưới rộng khắp và chặt chẽ từ thành phố đến nơi hẻo lánh nhất, 50.000 cán bộ công nhân viên của Bưu điện Việt Nam không chỉ là những khán giả trung thủy của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly trên truyền hình, mà họ còn chính là những cộng tác viên tài ba tại mỗi nơi Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly đặt chân tới để tìm kiếm người thất lạc. Tại mỗi một địa phương, Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly được các nhân viên của một trong 13.000 điểm bưu cục, điểm bưu điện văn hóa xã và các đại lý giúp tìm địa chỉ, liên hệ tới tận nhà. Thưa quý vị, câu hỏi mà thường gặp khi mà mọi người đến đăng ký ở chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly của chúng tôi, cái hoạt động Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly của chúng tôi, tức là đăng ký qua Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly thì có tốn kém nhiều không? Có mất phí gì không? Thưa không, chúng tôi xin trả lời rằng hoạt động tìm kiếm đoàn tụ này là một cái hoạt động thiện nguyện, và đội ngũ nối thân thương của chúng tôi thì dùng hết cái sức của mình, hết cả tâm sức của mình để mà tìm kiếm cho quý vị. Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly có thể tìm kiếm và đoàn tụ thân nhân hoàn toàn miễn phí chính là nhờ những nhà tài trợ. Bưu điện Việt Nam, trước đó thì có Viettel, có Pomina, có Ngân hàng Quân đội, có Prudential vân vân. Vâng, chính là nhờ những cái sự hảo tâm và cái trách nhiệm xã hội như vậy mà sau 10 năm hoạt động, hơn 10 năm hoạt động thì đến nay đi khắp tỉnh thành cũng như là các xã, các huyện trong cả nước thì ở đâu chúng ta cũng gặp được những người mà đã được đoàn tụ thông qua Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Dạ, tụi con quay chương trình Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly với chú. Đây hai năm á, tôi cũng có hồi của Cuộc Chia Ly ta tìm cái nhà đó. Tôi với mẹ tôi tức là 42 năm. Ôi. Trên Hồng đó Cuộc Chia Ly mà 101 á, thứ 101 á. Còn nhớ rồi nè. Cho phút giây này có ai ngờ chợt đến. Trời ơi. Má chào má không làm được con nữa chứ. Má gặp con rồi má mừng lắm con ơi. Má giờ đâu có lắm bác má cũng vui lòng lắm. Ước mơ về thời gian. Thế rồi cuộc đời mình sau khi gặp lại mẹ thì nó có thay đổi nhiều không? Có chứ, con người nó vui vẻ, nó làm như là nó trong người mình cái sức khỏe làm như nó khỏe hẳn luôn á. Dạ. Tâm hồn nó vui lắm kìa. Bởi vì thất lạc 42 năm mà. Dạ, bến đò kênh 2 cũng là nơi mà chúng tôi vừa tìm kiếm được một người cha. Theo như yêu cầu tìm kiếm, đề nghị tìm kiếm từ con gái của ông. Năm nay thì chị đã 44 tuổi. Cho con hỏi là trong kinh này nè có nhà của ông Nguyễn Minh Trọng á, cô có biết đường đi tới chỗ đó không cô? Phải nói chúng tôi rất thận trọng khi tiếp cận người được tìm ra là một người cha đã đi khỏi cuộc đời đứa con của họ. Chúng tôi tin rằng bất cứ chuyện gì diễn ra đều có nguyên nhân, chỉ có điều chúng ta chưa biết mà thôi. Không thể làm phiền đến cuộc sống đã được an bài, nên chỉ khoảng một nửa trường hợp tìm ra chúng tôi mới kết nối, với điều kiện con tha thiết gặp cha và cha cũng tha thiết gặp lại con. Ba có người con tên Hằng hả? Đúng rồi. Nhỏ đó vợ ở đâu không biết. Cô Hương á. Ông Trọng đi lính truyền tin ở Rạch Giá thì quen với bà Hương và lấy làm vợ, trong khi ở quê nhà ông đã có vợ và 3 người con. Vợ đầu của ông là bà Đỗ Thị Soi trong một lần lên thăm phía nội ở Rạch Giá đã ghé qua nơi chồng đóng quân, mới hay biết ông quen với một người phụ nữ khác. Lúc đấy thì cô không biết là ba đã có gia đình rồi. Tới khi mà mẹ biết thì mẹ mới nói. Mẹ nói là mẹ là vợ của ba. Thì cô mới nói là tại cô không biết, còn biết rồi thì cô không có gặp nữa. Vậy. Thì mình nói thôi, chỗ người lớn đó, thì người ta chấp thuận rồi thì mình con thì cũng nói thôi. Thì má bảo vậy thì tụi bay
ý tụi bay vậy thì cứ để cho ba mẹ gặp đi. Sau hòa bình, ông về lại quê sinh sống, cách nơi xưa kia ông đã để lại một người con, chỉ có 30 cây số. Năm con gái ông độ 4 năm tuổi, ông có tới, nhưng không được gia đình bà Hương chào đón, ông lại ra về. Sau này, nghe ai đó nói rằng bà Hương đã tái giá và đã di cư sang nước ngoài. Năm nay ông Trọng đã yếu, người lặng lẽ chăm sóc cho ông là bà Soi. Cũng chính bà đã giục các con đi nhận em gái về cho ba. Lãng quên được chuyện cũ, những người trong cuộc hồi xưa, cuộc đời chắc hẳn đều đã an lành. Nói chung là câu chuyện của những câu chuyện như thế này thì nó không phải chỉ là câu chuyện giữa người cha và người con, nó là câu chuyện của gia đình trước, gia đình sau, nó là câu chuyện số phận của những người phụ nữ. Dạ, chị đã nhận ra chưa? Chị đã nhận ra người mà chị chỉ biết tên không? Từ nãy giờ chị đã nhìn thấy ở trong phóng sự ấy là có chị gì? Chị Ánh Phương và anh Minh Sơn. Chị chỉ nhớ có 3 cái tên thôi à? Có mẹ nói. Mẹ nói chị chưa bao giờ gặp cả, chưa bao giờ biết cả, chưa bao giờ nhìn thấy ba cả. Chỉ có nhớ một lần là ba đến, ba muốn ôm chị nhưng mà chị sợ quá, chị không có quen và chị bỏ chạy. Cái ôm của người cha một lần nữa thôi đấy. Theo câu chuyện từ phía các chị cũng như từ phía người đăng ký là chị Hằng á, thì có chung một chi tiết là mẹ của chị Hằng thì không biết là ông Trọng đã có gia đình. Cho tới khi mà bà Soi lên thăm ông Trọng thì mới gặp nhau. Và khi đó thì bà Hương đang mang thai, bà có nói với vợ của ông Trọng là thôi bà rút lui, bởi vì bà không biết là ông Trọng đã có gia đình trước đó. Dạ, bây giờ thì em tin chắc là chị cùng gia đình sẽ còn thương và thông cảm với cô Hương hơn nữa khi biết được số phận của cô. Chúng tôi đến chung cư quận 12 gặp chị Nguyễn Thị Thanh Hằng. Trong thư đăng ký chị đã viết: tôi ra đời năm 1975, mẹ tôi là bà Lâm Thị Kha Hương, gặp ba tôi là Nguyễn Minh Trọng khi ông đi lính ở Rạch Giá. Sau này, tình cờ mẹ tôi mới biết ba tôi đã có vợ và 3 con, chị Ánh Phương, chị Ánh Tuyết và anh Minh Sơn. Sau ngày thống nhất, ba tôi về quê cũng ở Kiên Giang. Có 2 lần ba tôi lên thăm tôi, nhưng bà ngoại ngăn cấm. Khoảng vài năm sau, cả gia đình tôi bỏ quê lên thành phố, từ đó mất liên lạc luôn. Giờ đây mẹ tôi mới mất, tôi chỉ còn một mình. Tôi mong tìm được người ba và anh chị em nửa dòng máu của mình để thấy cuộc đời còn ấm áp. Chị nói ngày mẹ chị còn sống, chị sợ mẹ giận nên chị không dám đi tìm. Vì mẹ chị, bà Kha Hương, rất đẹp, rất hiền, nhưng sau lần vỡ mộng lứa đôi, bà đã ở vậy nuôi con. Mà mẹ chị thì hiền, mẹ tôi hiền lắm, kiểu như là nhát nữa, không có dám mà đi, cũng không dám ra đường bươn chải gì đâu. Ở chung với dì với ngoại từ đó giờ luôn. Cuối những năm 80, những người cậu trong gia đình ra nước ngoài hết, còn lại bà, mẹ và dì ở bên nhau nuôi chị. Chị Hằng nhớ có 1-2 lần ba tìm đến nhà lúc 3-4 tuổi, ba ôm nhưng chị không quen nên bỏ chạy. Hồi đó tôi cũng còn nhỏ lắm nên là tôi cũng ít có quan tâm tới, nhưng mà tôi có biết một lần á, tôi thấy anh rể đi ra mà không có dám vô nhà, cứ đứng sau hè hoài à. Cái anh ruột á, là anh thứ tư á, mới nói vậy nè: trời má kỳ quá, để cho ảnh vô đi. Đó thì ảnh mới kêu cháu Hằng tới. Cái anh kêu lại đây con. Thì cháu Hằng mới đứng trong lòng ảnh có một chút rồi là chạy đi à. Tôi hay nói là thôi để đi tìm ba, cũng hay nói giỡn thì mẹ nói thôi đi mày con ơi, vì mắc công lắm, mà ổng không có gia đình thì nên là không có cho. Khi có gia đình rồi, chị hiểu mẹ hơn. Mẹ không muốn gây xao động cuộc đời đã an bài của ba chị, cũng như của chính bản thân bà. Còn chị có chút mong mình bé lại để đón nhận một cái ôm và đón nhận những người ruột thịt như anh, như chị mà xưa nay chị chỉ biết có mỗi cái tên. Ba không đi được, ba yếu. Chị Phương. Chị Út. Dì ơi, lên đây. Anh lên đây, cả nhà mình lên đây ạ. Đây là gì ạ? Dì nuôi chị Hằng.
Đây là chồng chị Hằng ạ. Ba nhắn lại nói tụi tôi đi về nhà về. Về bà đi con trai của em. Còn đứa lớn nữa mà. Đứa lớn nhiều. Con đã lớn rồi. Dạ, ông Trọng rất là yếu. Nói chung là chúng ta đã kịp rồi đó. Đưa chị Hằng về cho ba chị yếu lắm. Ngày hôm nay, ngay trước giờ phát sóng thì ông có gửi lên cho chúng tôi một cái thư, chữ rất là to. Ông viết là như thế này: kính gửi quý đài VTV9, tôi tên là Nguyễn Minh Trọng, kính chào quý vị và anh chị em trong đài VTV9, chúc sức khỏe và hạnh phúc. Nhờ ơn đài mà cha con chúng tôi sau 40 năm mới gặp lại nhau. Không niềm vui nào bằng, xin chân thành cảm ơn. Tôi Nguyễn Minh Trọng nói thêm là mắt mờ không nhìn thấy rõ, hai chân yếu không đi được. Vậy là bây giờ sẽ là lúc mà chị Phương đưa chị Hằng về với gia đình thôi. Dạ, xin chúc mừng gia đình. Em tưởng tượng một ngày em gặp ba, em chỉ hỏi là ba biết chỗ nơi ở mẹ với con, là sao ba không trở lại là về thăm con. Em chỉ hỏi vậy thôi. Thì cũng nghĩ tới thôi nhưng mà không có giận. Mình vẫn như sao giờ này ba không đi kiếm mình à. Nói chung là lúc nào mình cũng muốn là đi ra ngoài Bắc để mình chơi một chuyến, có dịp ra Bắc để mình đi chơi, sẵn mình tìm gặp ba mình, coi là hỏi thử cái lý do sao mà ba bỏ con trong này, ba không tìm mình và không vô rước mình ra ngoài đó. Phát sóng Như Trẻ Có Chuyến Đi số 128 này, ba người con thì đã hỏi là tại sao cha không quay trở lại với mình. Thì giờ đây chị Liễu đang ngồi cạnh cha và nắm chặt tay cha của mình ngoài kia. Chị Hằng thì vừa mới được ôm người chị mà từ xưa đến nay chị chỉ biết có mỗi cái tên thôi. Trong 35 phút từ lúc 16 giờ cho đến giờ thì một người phụ nữ đã gặp lại người xưa của mình để nhận một lời xin lỗi. Một người khác thì đã không còn sống để nói một lời bỏ qua. Trong 25 phút của phần cuối chương trình này thì chúng ta hãy đi thêm một câu chuyện nữa. Trong câu chuyện này thì người con trai thường tự hỏi là sao ba không quay trở lại tìm con. Nhưng lần này không phải là anh đăng ký đi tìm ba, mà chính là anh được dòng họ Đặng ở Tiên Du, Phú Thọ đi tìm. Truyền thuyết kể, ở vùng đất Phong Châu, Phú Thọ, mẹ Âu Cơ đã đẻ ra 100 trứng, hình thành cộng đồng người Việt. Rồi người con trưởng làm vua hiệu Hùng Vương, xây nên nhà nước Văn Lang vào thế kỷ thứ 7 trước công nguyên. Đây là xã Tiên Du, tương truyền hai công chúa con của vua Hùng thứ 18, Tiên Dung và Ngọc Hoa, đã đến đây dạy hái lượm và trồng cây, nên mới có cái tên là Tiên Du. Ở vùng đất này, lễ hội phong tục cho đến nề nếp gia phong luôn được giữ gìn. Gia đình họ Đặng có 6 anh em thì 5 người đi bộ đội đánh đế quốc Mỹ. Từ năm 60, 61 quê nơi gọi là xã Tiên Du thì hầu hết là anh em là cũng rất là hăng hái lên đường chống Mỹ cứu nước. Đấy, là 6 năm ở trong đường dây 59. Thì đến năm xong về chúng tôi chuyển về, tôi làm công tác tận quân khu Việt Bắc, làm công tác kỹ thuật, là đi sửa chữa pháo cao xạ. Ông anh cả thì là đi vào miền Nam gọi là cũng lâu nhất. 13 năm. Trong cái thời điểm đi là rất là khó khăn. Anh cả đi thì thư từ không có ở nhà, mẹ thì cứ bị như kiểu người ta gọi bị rồ ấy, điên ấy.
là đi khắp nơi này là đi tìm con. Thế ở nhà chỉ có mình tôi mới có 12, 13 tuổi nhưng đi chợ bán nọ bán kia hay là tất cả các thứ để nuôi bố nuôi mẹ để cho các anh đi. Nghĩ lại xúc động ơi, nó xúc động. Tất cả dồn sức cho ngày hòa bình. Khi đi thì thanh niên mới lớn, khi về ai cũng đã ngoài 30. Vì nên chỉ cho chiến tranh nên mới chia cắt thế này rồi người. Lúc đó mới có chuyện phụng dưỡng cha mẹ và gấp rút lập gia đình riêng. Mà anh năm 31 tuổi tôi mới được lấy chồng, tôi mới được xây dựng gia đình. Em gái đợi anh cả về để có người thay mình lo cho cha mẹ, rồi mới dám lập gia đình về quê chồng ở Hải Phòng. Đây, cái tấm hình hồi xưa, tấm hình duy nhất từ quê Tiên Du mà cô Hoa nhận được là tấm hình này. Đây là tấm hình của cô Hà. Cô nhận ra ngay. Còn dạ. Đây là cô in lại phải không? Trời, tấm hình 34. Khi thấy các con trở lại đông đủ ngày hòa bình, người mẹ bỗng hết mất trí. Cụ ông cụ bà vui vẻ sống thọ gần 100 tuổi tròn. Con trưởng ông Đặng Tiến, thương binh nặng, ra quân năm 32 tuổi. Về quê ông làm đội trưởng đội xe lâm nghiệp Phú Thọ. Lấy vợ vừa mới có con thì lại được điều động lên biên giới phía Bắc đánh quân Bành Chướng. Tổng cộng, ông Tiến có 14 năm quân ngũ xa nhà. Bị thương lần nữa đến năm 1983, ông mới thực sự được phục viên. Một năm ông đi viện vài ba đợt. Vết thương sọ não đã mổ 12 lần mà vẫn không gắp được mảnh đạn ra. Bình thường ông đối xử hiền hậu, nhưng mỗi khi phát bệnh, ông trở tính cũng làm khổ vợ khổ con. Đến năm 2006, vợ chồng ông xây được một căn nhà, nhưng ông ở được 2 ngày thì ra bờ ao này dựng túp lều để ở. Bà Liệu cũng phải chiều theo chồng ra đây với ông. Cũng chỉ được 2 năm cho đến ngày ông mất. Ông đi trước người mẹ già 1 năm. Anh đi vì bị chấn thương sọ não này, là khi mà bốc tiểu là vẫn còn cái đầu đạn đấy. Với lại một cái chấn thương ở dưới gót chân, anh đi cứ kiễng chân đấy. Năm mới về quê, ông tâm sự với 2 em Hà và Trúc về mối tình sâu nặng với một người con gái Sài Gòn. 2 người em của ông rất quý và có phần biết ơn người yêu của ông vì nghe ông kể cô ấy đã chăm sóc cho ông khi đau yếu nhất. Bố mẹ bảo có tình cảm với nhau rồi thì cứ coi như trong Nam lấy cũng được, đưa về. Nhưng chị không về, chị quyết định chị không về, thế mới phải chấp nhận lấy ngoài này. Nước chảy bèo trôi thế nào thôi, sau này như nào thế bây giờ. Vì bây giờ chị sống ngoài này rồi anh ở ngoài này thì mình lại phải giữ hạnh phúc gia đình ngoài này cho nó êm ấm. Chứ bây giờ lại người Bắc người Nam, thế nên là không dám viết lại nữa, bởi vì là giữ lại hạnh phúc gia đình. Tôi thấy thương chị lắm, vì rất thương, bởi vì lại còn một đứa cháu ở trong đấy nữa. Nó cũng là giọt máu của nhà mình, mà bây giờ mình không được chăm sóc, không được ẵm bế, không được quan tâm, không biết gì về cháu. Thế cô bảo có thương, quá thương, thật đấy. Ông Tiến và bà Liệu sinh được 5 người con, 3 gái, 2 trai. 3 người vào Nam lập nghiệp, nay kinh doanh cũng ổn. Anh Tùng, con út sống lâu bên bố nhất, nghe ông kể nhiều về anh Tân, nhất là những năm tháng ròng chăm sóc ông trong bệnh viện. Anh Tùng đã đăng báo, có lần ai đó điện thoại báo tin là anh Tân đã mất rồi. Cái chuyện mà kiếm anh đấy thì thực ra là ông đã nói từ bao năm rồi. Cái trăn trọc của ông mà lúc ông mất là mãi ông mới mất được, em nghĩ chắc nó là cái vấn đề đấy. Nên anh em thì cố gắng tìm lại để cho nhập tổ quy tông, để cho ông ở trên nơi trên suối là ông có làm được cái gì để ông vui vẻ lại. Thì cuộc sống nó ấy quá nên ông chẳng làm sao mà ông có thể kham được hết. Đầu năm nay, anh Tùng nghĩ chỉ có nhờ Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly mới có thể tìm được anh Đặng Phước Tân. Chính là vì thế cho nên là những cái chuyện cũ nó mới được đưa lại, những cái câu chuyện là hơn 40 năm rồi, 43 năm rồi. Dạ. Đây, đây là ông Tiến cái lúc đấy đúng không cô? Dạ, lúc mà trước khi chú ra Bắc đó. Dạ đúng rồi. Còn đây là cô Hoa nè. Cái tấm ảnh này là chụp lúc nào? Chụp năm 79.
Năm 79. Tân nó mới được tuổi mấy. Ồ, lúc ấy cô Có chưa là về đó sống á thì nó khó khăn lắm. Thì cái này là hôm cô dẫn cho cháu nó đi thảo cầm viên. mà trông buồn. Một người phụ nữ mới có 18 tuổi, ôm một đứa con trai nhỏ như thế mà chờ mãi mà không thấy chồng về. Lúc cái cô giận lắm đúng không? Giận chứ. Bây giờ cô nhìn ra cảnh của chú Tiến rồi ấy. Quá nhiều trách nhiệm, quá nhiều điều không nói được. Mà chú cũng có rất nhiều lần mời cô là hai mẹ con về quê đi đúng không? Trước khi mà chú về lần cuối cùng là chú mời hai mẹ con về quê mà cô, vì sao cô không về? Tại vì những năm đó nó là trong miền Nam nó rất là khó khăn, mà ngay cả miền Bắc cũng vậy. Thành ra thôi thì cuộc sống ông đã chọn ngoài đó, hay để ông về ngoài đó thì mình phải về quê thôi. Dạ. Nhưng cô biết đấy, như thế là chú đã rất bị giằng xé rất là nhiều. Vâng. Bốn năm nay, đều đặn 5 rưỡi sáng, bà Thúy Hoa ra đây để bán hàng bánh mì vịt quay. Thời còn khỏe thì bà làm đủ nghề, từ xây dựng, đan lát. Sinh ra trên mảnh đất Củ Chi này, tháng 4 năm 1975, bà theo đoàn xe gia đình chở mía tới Định Quán, Đồng Nai thì gặp chiến sự, bị mắc kẹt lại giữa rừng. Ông Tiến làm bên Quân Nhu, tìm đến nhờ xe gia đình chở hàng cho bộ đội. Quen biết qua lại, từ đó mà có tình cảm với nhau. Khi về Sài Gòn, ông Tiến đến nhà xe của gia đình ở đường Vạn Kiếp sinh sống. Mấy lần đi phép về quê, ông đều rủ bà theo, nhưng bà không chịu đi vì nghe nói ngoài Bắc lạnh lắm. Lần trở vào sau cùng, ông kịp làm tấm giấy khai sinh cho con trai 6 tháng tuổi, lo chỗ ở cho vợ, rồi lặng lẽ ra Bắc, chỉ để lại mẩu giấy. Nếu khó khăn quá thì em ôm con về Củ Chi với ngoại. Thì được khoảng Tân 6 tháng, hơn 6 tháng thì ông mới về ngoài đó. Ông về luôn, cái đợt đó là ông có ghé thăm ngoại thôi, xong ông về luôn. Nhưng mà nếu mà ông đi luôn thì cũng được, nhưng mà ông phải nói tôi Tiến. Ông không nói. Thì ôm đứa con thơ không cha khi mới bước qua tuổi 18. Chờ đợi không thấy ông vào, bà Hoa viết thư ra Bắc. Người trả lời không phải ông Tiến mà là hai người em Hà và Trúc báo tin ông đã về quê lấy vợ. có cái ý định của ông về đó ông sống, tôi cũng đành chấp nhận. Nhưng mà ông phải nghĩ, ông nghĩ tới mẹ con tôi. 1 năm 2 năm đi, anh ổn định cái cuộc sống của ông rồi thì ông cũng thư từ cho mẹ con tôi biết. Bật luôn. Thì thôi kể như hai bước rẽ rồi, hai đi đường đấy thôi. Năm 1982 bà Hoa mới đi bước nữa. 10 năm sau thì Tân mới có em. Tới năm 1999 bà cưới vợ cho Tân, có gửi thư ra Bắc báo tin mừng, nhưng thư bị trả lại vì không có người nhận. Bà vẫn cất giữ tấm hình của ông Tiến và thư từ của hai người em gái ông từ đất Bắc gửi vào. Cô Trúc thì có bảo khi nào á chị đưa cháu ra ngoài đó thì gia đình đi đón. Nhưng mà tôi thấy là tôi không còn khả năng. Vì cuộc sống lúc đó nó rất là khó. Năm 78 là em biết là ăn độn mà. Điều kiện đâu mà đi. Nhưng mà cô Trúc thì cô nói là dù muốn hay không thì chị cũng là chị. Tại vì chị cũng chỉ bằng lùi tuổi Hà thôi. Thì thấy cô nói như vậy thì cũng có tình cảm đó. Và cả lá thư của bà Liệu nữa, nhắn rằng hãy quên ông Tiến đi. 3-4 lá là đã gặp cái trắc trở này rồi làm sao gửi nữa. Thôi nghỉ luôn cho rồi. Nói chung thì cũng còn mấy cô nó thì cũng quý mấy cô đó. Tôi nói thật giờ tôi chỉ mong gặp cô Hà với cô Trúc. Ít nhiều gì cũng muốn gặp. Gặp bà Liệu Hà. Hơi khó xử đấy. Ông cũng mất rồi. Thì đằng nào cũng mất rồi. Nhưng mà nếu ra được mà gặp ngay đúng mộ ổng rồi, tôi sẽ mắng cho ổng một trận. Bà vẫn còn giận. Còn giận là còn thương. Em nghĩ coi tức không? Mày mắng nữa. Vâng, thì cứ phải ra đi rồi mắng. Phải ra đi đã. Vâng. Vâng, và
Tôi rất là ngạc nhiên ạ, phải nói ở đây có một người chồng tuyệt vời là chú Dư, và cô cũng là người tuyệt vời bởi vì tình nghĩa quá nhiều. Đây cô giữ tất cả những hình ảnh này, đến hình ảnh của người em chồng cô cũng phóng ra. Rồi đây này tất cả bức thư từ bao giờ đến bây giờ, từ năm 77 đến bây giờ cô đều giữ cả. Và khi mà chúng cháu nói với cả cô Liệu là đã tìm thấy cô rồi, đã tìm thấy em Tân rồi, cô Liệu có nói rằng là thế thì nhất định là phải gặp, và khi gặp cô Liệu sẽ nói lại về bức thư đấy. Dạ. Ông về thì lúc đấy người con gái ai cũng chuộng những người đi Nam về mà rất là quý. Đấy. Nếu mà được tiếp xúc, ông rất là đôn hậu mà ông rất là thật. Nói một là một, hai là hai. Ông thương binh nặng thì là ông hơi nóng thôi, chứ còn ông rất là thuần tính. Xong tôi lấy thì ông kể chuyện lại là ông ở trong đấy ông có cảm tình với Thúy Hoa là đẻ ra Phước Tân. Tuy tôi với ông Tiến là sống rất hạnh phúc, thế nhưng mà tôi cũng nghĩ về một người đàn bà, cũng là phận đàn bà mà phải nuôi con một mình, thì tôi cũng có cái rất là trăn trở. Chiến tranh nó gây lên, nên là thôi thì chúng tôi là phận là gái, ai cũng thế thôi, cùng cái cảnh ngộ. Còn ghen thì ai cũng có tính ghen. Tôi cũng viết bức thư này là tôi cũng muốn là thôi thì để dành riêng coi như là ông Tiến ở ngoài này. Thế nhưng mà phải sinh con đẻ cái đi. Thì ông Tiến sau này ông Tiến có muốn vào thì phải có con với tôi rồi. Rồi làm cho tôi một cái nếp nhà cũng nho nhỏ thôi. Thì để tôi nuôi con với cái thì sau này ông có đi tìm thì sau này ông có đưa về cũng thế, mà không đưa về thì đây là tùy ông thôi. Các con tôi ở trong đấy thì nó mời bố đi vào trong này chơi với chúng con, mà đi tìm anh Phước Tân. Thế thì các con tôi cho ông vào 1 tháng trời, ông đi tìm ấy chứ. Ông đi tìm về ông bảo là bây giờ đường đất bây giờ đến chỗ đấy nó khác lắm, bây giờ không thể nào tìm nổi. Thế ông quay về để đành ông phải ra Bắc ấy chứ. Bây giờ chương trình đem lại như thế này cho gia đình chúng tôi thì bây giờ thôi thì sinh ra Phước Tân là con ông Tiến thì mình Mỹ Thúy Hoa thôi thì cùng chung tình cảm với Phước Tân là con của ông Tiến thôi, cũng như là con tôi thôi. Đấy. Thế nếu mà Phước Tân thích ở ngoài này, đất nhà tôi rất rộng, nếu mà Thúy Hoa chưa đi lấy chồng, Thúy Hoa về đây cũng được. Thế, cho hai chúng mình thì sau này thôi thì chung nhau thì nuôi con dạy dỗ con. Thì về nhà ngoại nó chơi tí xong rồi bà cháu về quê hương vào nhà ngoại. Khi mà anh mất, anh cũng có nguyện vọng như thế, thì bây giờ gia đình sẽ thực hiện cái nguyện vọng của anh. Tôi là đến chỗ gia đình nhà chị Hoa đấy, xin phép tất cả anh em họ hàng đấy mà cho mẹ con chị về ngoài này, rồi là đưa cháu với cả chị mới đi nhận, đưa cháu đến thăm những cái nơi mà ngày xưa tuổi thơ anh sinh sống cùng với gia đình ở đấy. Cháu phải mời cô, mời chú. Dạ chú. Đây cô Hà đây ạ. Cảm ơn chị nha, đã nuôi cháu em trưởng thành. Phải cảm ơn cả bố Dư nữa. Dạ, đây mặt gia đình chị. Đây cô. Dạ đây cô Liệu nè, cô muốn nói gì với cô Hoa thì cô Liệu nói thì thôi cô. hai cô phải nói với nhau điều gì đi thôi nào. Mình trước hết mình xin lỗi Hoa. Chú mất rồi. Dạ chú Dư chồng của cô Hoa đến năm 82 thì cô chú lấy nhau và hạnh phúc. Đây là cô Hà. Dạ. Cô Kha được rồi. Dạ cô Kha, mời con lên đây. Wow ơi, bà mang bông hoa đấy. Dạ. Dạ đây, mời cả nhà mình lại đây ngồi. Bởi vì chúng ta còn một người quan trọng nhất với cả các cô với cả mẹ là ai? Là ai? Là cháu Tân đúng không ạ? Mời cả nhà ngồi đây ạ. Dạ hai cô ra đây ngồi. Rồi mọi người. Thế nào mà cuối cùng anh Tân lại làm đúng cái nghề gắn bó với ba anh hồi xưa, ngoài 10 mấy năm đi bộ đội?
Năm 12-13 tuổi, Tân đã rời Củ Chi vào thành phố học nghề cơ khí và lái xe với ông ngoại. Mẹ mà nếu mà mẹ mà khóc vì ba á, theo như mình biết là khóc là buồn cho mình, bỏ mình đi mà không về, không nói tiếng nào, lúc chỉ còn ẵm trên tay có mấy tháng thôi. Ra thì mình nghĩ thì do gì, lý do hoàn cảnh gì đó ba đi về bắt ba không vô được thôi, chứ mình không có nghĩ là ổng không thương. Chứ giờ không cha thì cũng còn có cậu, cũng có dì thì cũng có giáo dưỡng mình cũng kỹ. Ví dụ như cái tuổi thời còn trẻ, mười mấy tuổi mình còn nghĩ, còn giận, còn buồn, còn phiền. Nhưng mà sau này rồi lăn lộn xã hội mình thấy nó cũng đã thường, nó nhiều quá rồi. Bây giờ mình thất lạc cha mình mấy chục năm không biết mặt, nó còn nhẹ hơn người ta, rờ trước mặt người ta còn không lo được nữa rồi. Cái đó mới là cái nỗi khổ. Anh Tân sống ở Bình Dương. 7 rưỡi sáng, sau khi phụ vợ bán đồ ăn sáng cho công nhân, thì anh chạy thẳng ra công trường, nơi những chiếc đầu máy hỏng đang nằm chờ. Những năm còn chạy xe đường dài, anh cũng dự định về Phú Thọ tìm về quê Ba Tiến, nhưng chưa kịp thực hiện. Ra đời sớm, anh cũng mắc nhiều sai lầm để mẹ phải đứng ra lo liệu. Người vợ đầu hiếu nghĩa vẫn ở Củ Chi, sát nhà của mẹ anh. Còn ở Bình Dương này, có người vợ sau với 2 con nhỏ lên 5 và lên 8. Thực tế ra thì cái thời gian trước cũng có đôi khi cũng có lần trách, nhưng mà cuộc sống của mình bây giờ hình như cũng hơi giống ổng, thành ra cũng hết trách luôn rồi. Nói chung mình cũng gãy gánh, cũng đi bước nữa thì đôi khi mình nằm mình suy nghĩ thì cái đó chắc do cái cuộc sống với cái xã hội nó cũng đưa đẩy với nhau, người nó mới xảy ra những cái sự cố vậy thôi, chứ không ai muốn đâu. Thì mình thấy cái bây giờ mình trách ba mình rồi ai trách mình. Xưa chỉ nghe quê cha đất tổ, có cô Hà, cô Trúc, dì Liệu. Giờ anh mới hay là mình còn có các em chung nửa dòng máu với mình. Mình cũng mong càng có anh em nhiều, càng đông càng tốt. Gì đó. Ra đường khỏi sợ bị ăn hiếp. Với lại con cháu sau này ngày đứa nào cũng lớn, nó có chú có bác này kia, nó cũng tốt hơn là chỉ có một mình. Dạ Bạn đây. Tân. Đây, bằng thương bằng thịt đây. Phương Tuần là mẹ đây. Nào, 4 người em. 4 người em. Nhà rất là đông vui. Các em mà có này. Dạ đúng rồi, các con. Đạt đấy, Đạt đâu? Trời ơi, nhà mình đông vui quá. Anh trời. Đây. Đây là em Đạt. Vậy là họ hàng nhà mình rồi bao nhiêu người rồi? 7-8 anh em rồi đó. Đây, đây là con của chú Tiến. Đây là Loan. Đây là con Thúy, cả của mẹ. Rất là giỏi. Đây là Loan, là con thứ hai. Rất là giỏi, ba lại ở ngay Sài Gòn. Còn cô anh ở nhà, dạ. Còn đây là Tùng. Tôi phải về quê trước. Dạ. Ba gia đình để có được đoàn tụ ngày hôm nay cũng là cái sự cố gắng của các cô chú, anh em hậu đài để mà tìm kiếm cho những người thân của chúng tôi được đoàn tụ như thế này, rất là hạnh phúc. Dạ, Tôi nhưng thay cái mặt cơ bản á, con biết không? Tôi thay mặt ba gia đình là tôi xin chân thành cảm ơn đài. Vâng, cái điều cơ bản nhất mà chúng tôi nhận được sau hơn 11 năm thực hiện cái hoạt động thiện nguyện tìm kiếm người thân, đoàn tụ người thân này á, chính là những cái bài học từ cuộc đời của những người ở trong cuộc ạ. Chúng tôi học được rằng là điều lớn nhất ở trong cuộc đời là vị tha, thông cảm ạ. Thì ngày hôm nay chúng ta có được 3 câu chuyện và chúng ta thấy được rằng là mọi người cũng đã hiểu ra rồi, cũng đã thấy thương hơn những người mà mình đã từng thương. Cái nghĩa của mình là nó đúng, tình yêu của mình là đúng, tất cả những gì mình đạt trong cuộc đời đều là những điều xứng đáng cả. Cái điều hay nhất chính là câu chuyện từ em Tân. Em Tân rất là hay. Em Tân thấy rằng chẳng có gì để trách cả, miễn là mình sẽ làm tốt hơn những điều mà mình có thể làm được. Và đối với một người đàn ông thì quan trọng nhất là trách nhiệm.
Vâng, xin chúc mừng tất cả các gia đình ngày hôm nay đã được gặp người thân ạ. Thưa quý vị, trên kênh YouTube Như Chị Heo Cuộc Chia Ly Official của chúng tôi thì có rất nhiều ý kiến khán giả comment rất là dễ thương như thế này. Tôi là thanh niên cứng, vậy mà xem số nào của Như Chị Heo có cuộc chia ly thì cũng không kìm được giọt nước mắt như giọt nước mắt của hạnh phúc. Và thưa quý vị, để có những giọt nước mắt hạnh phúc đó thì quý vị hãy cùng chúng tôi giúp đỡ những hoàn cảnh bị ly tán bằng cách là share video này cũng như là những video khác trên Facebook và website hãy lên tiếng.vn. Chương trình Như Chị Heo Cuộc Chia Ly số 128 Vì sao ba không trở lại tìm con sẽ phát lại trên sóng VTV9 vào khung giờ này chiều Chủ nhật 2 tuần nữa, từ 16 đến 17 giờ ngày 20 tháng 10 2019 ngày Chủ nhật. Còn chương trình hôm nay quý vị đã có thể xem lại từ ngày mai trên Như Chị Heo Cuộc Chia Ly Official rồi. Hẹn gặp lại quý vị trong Như Chị Heo Cuộc Chia Ly số 129 phát sóng vào Chủ nhật ngày 3 tháng 11.